Bạn đang nghe tiểu thuyết Quả Lệnh, tác giả Bạch Kỳ Dân. Hãy bấm đăng ký kênh để nhận được thông báo khi có chương mới nhất. Chương 45, nói yêu tôi đi. Ngày đêm nối tiếp trôi qua trên dòng sông Thanh Vân dịu dàng sóng vỗ. Tống Nguyên ngày ngày chăm sóc Diệp Minh, còn Triệu Thanh đêm nào cũng nói chuyện điện thoại với Mã Linh thật lâu. Ở nơi nào đó tại Cổ Lăng, Hải Tâm vẫn đêm đêm canh giấc ngủ cho Nhạc Ly, ban ngày thì cùng cậu đi tới khu rừng vắng ngoại ô tập bắn súng, rèn luyện thể lực. 6 người bọn họ, mỗi người một nơi đang cố gắng tận hưởng những khoảnh khắc êm đềm này, trước khi bước vào một trận chiến nguy hiểm, sống còn. Tyler ngày đêm nhìn chằm chằm vào những bức ảnh chụp đủ mọi góc nhìn của một người, khối băng trong lòng ngày càng bị nung chảy dần mòn. Người này, người y săn lùng bấy lâu, khuôn mặt đẹp như được chạm khắc từng nét, ánh mắt cực kỳ tự tin, khóe miệng mang đậm nét cô đơn cố hữu, nhưng lại gây cho người khác một cảm giác muốn cạy mở nó, khuấy đảo một hồi. Tin tức về người kia vẫn bặt tâm khiến cho Tyler ngày càng sốt ruột. Cuối cùng y quyết định tự mình đi tìm, nhét sấp ảnh vào túi. Tyler khe khẽ lẩm bẩm cùng đêm tối, Diệp đại nhân, chờ ta đến bắt ngươi, nhốt ngươi lại. Một tuần trôi qua lên đên trên sông Thanh Vân, đôi tai của Diệp Minh từ đen như than chuyển dần sang thâm tím, từ tím chuyển sang màu trắng bợt bạc rồi bắt đầu có chút sắc máu hồng lên. Những cơn đau đớn trong quá trình tái tạo tế bào chết đã dần giảm đi, và quan trọng bên anh còn có Tống Huy chăm sóc. Tuy hắn không mấy dịu dàng nhưng cũng làm trái tim cô quạnh mấy trăm năm của Diệp Minh ngân nga khúc khải hoàn. Mỗi ngày Tống Huy đều nấu ăn, tuy những món ăn hắn nấu khá kinh dị nhưng vì sự ân cần của cậu mà Diệp Minh vẫn cố gắng nuốt trôi, đôi lúc còn thấy thật ngọt ngào. Lúc này Diệp Minh chỉ cố gắng tận hưởng những giây phút cả đời mong đợi này, dù Tống Huy chưa một lần xác nhận tình cảm với anh, cho dù quãng đời này chỉ là một cuộc dạo chơi đầy mạo hiểm với hắn, thì đối với anh vẫn thật sự đắt giá. Cả đời đợi, tìm, để yêu, để bù đắp những lỗi lầm trong kiếp trước. Đợi được rồi, tìm thấy rồi, yêu được bao nhiêu, bù đắp được bao nhiêu cũng là trân trọng cả một đời. Dù Tống Huy có quên hay nhớ cũng không quan trọng. Đêm hôm ấy, sau khi hóng gió lạnh trên bon tàu, Diệp Minh vào phòng ngủ trước. Tống Huy thay ca Triệu Thanh gác đêm. 3 giờ sáng, hắn đổi ca liền đi vào định nằm ôm Diệp Minh ngủ một lát. Lâu nay dường như hắn nghiện hơi ấm từ anh, ôm anh hắn không còn những cơn mơ hoảng loạn do ám ảnh tâm lý từ hồi ở CSI. Lúc Tống Huy vào phòng đã thấy Diệp Minh ngủ rất say, đôi tai bị thương của anh để ngoài chăn, trông vẫn nhợt nhạt yếu ớt. Hắn xót lòng khẽ hôn trán anh rồi nhẹ nhàng nhét tay anh vào trong chăn giữ ấm. Lo cho anh xong hắn mới cởi áo khoác dày ném sang một bên, leo lên giường. Bỗng hắn thấy hàng mi của Diệp Minh khẽ động, vốn định bỏ qua sự hấp dẫn của khuôn mặt đẹp đến gây mê này, nhưng cái động mi khiến tim hắn bỗng như bị gãi ngứa. Thôi thì trước khi ngủ, nhìn một lúc, hôn trộm một cái cũng không mất thời gian gì. Nghỉ ghế, hắn liền nằm nghiêng bên cạnh anh, chống một tay vào đầu, nhìn anh ngủ, tay còn động đậy trêu đùa hàng mi đen nhánh phủ bóng lên làn da láng vực của anh. Đang say sưa trêu đùa, bỗng Diệp Minh mở bừng mắt khiến Tống Huy bị dọa cho giật mình, nhưng hắn chưa kịp lấp liếm đã bị anh chồm lên, khóa chặt hắn ở bên dưới. Tay hắn bị anh khóa trên đỉnh đầu, hắn bất lực nhìn anh ngạo nghễ nhìn từ trên xuống, dưới ánh đèn tỏa sáng dịu màu cam, tóc anh hỗn loạn rơi trên khuôn mặt trông quyến rũ đến đòi mạng. Anh một tay giữ Tống Huy một tay vuốt ngược tóc mái đang rơi phủ xuống mắt, đôi mắt bởi vì vừa mới tỉnh mà còn ngưng tụ một lớp hơi nước. Ánh mắt mơ màng si mê đập vào thần kinh của Tống Huy một nhát búa tạ, khiến hắn ngây ngốc mất một lúc. Tống thiếu gia, đêm hôm nhìn trộm người khác ngủ, có phải em biến thái lắm không? Tống Huy cựa người thật mạnh nhưng không thoát khỏi gọng kìm của Diệp Minh, hắn tức tối trừng anh. Tay anh, bình phục từ khi nào, còn lừa tôi hầu hạ anh. Diệp Minh nhếch môi cười bá đạo, hầu hạ tôi em thấy thiệt lắm sao, giờ tôi sẽ hầu hạ lại em. Tống Huy đen mặt, vùng vẫy. Không cần, người nào đó dụ dỗ tôi nếu ăn những món thuốc độc của hắn sẽ để tôi đè, hửm. Đấy là tôi, chỉ dụ dỗ anh thôi. Vậy giờ sao không dụ dỗ tiếp đi, Diệp Minh, anh, có tuổi rồi, ở trên không được lâu sẽ mệt. Hơn nữa, anh là người tối cổ, muốn ân ái cũng không biết cách làm, tôi sợ bị anh đè chết đấy. Tống Huy chưa nói hết câu đã bị Diệp Minh tham lam nuốt hết hơi thở của hắn vào bụng.
Đôi mắt anh ánh lên một tia si dại điên cuồng khiến hắn hoảng hồn. Thôi xong rồi, mẹ nó chứ, từ lúc cứu tên cầm thú đội lốt giáo sư này ra khỏi thủ phủ, hắn ngày đêm tưởng tượng được đè người ta. Cái cảm giác được uy hiếp người nọ, từ trên cao nhìn người nọ giãy giụa cầu xin mình, đôi mắt đào hoa kia treo một giọt nước, thật sự rất thỏa mãn. Thế mà giờ đây hắn lại ở đúng vị trí của người nọ, lại sắp bị người nọ chiếm tiện nghi. Tống Huy trong chớp mắt, đột nhiên dịu lại. Minh Minh, đang hung hăng cắn môi hắn, Diệp Minh bỗng nghe hắn gọi trong hơi thở quyến rũ. Có phải anh đi tìm tôi suốt mấy trăm năm không? Diệp Minh khựng lại, giọng nói êm tai này giống Lãnh Vô Thần đến thế, mà hôm nay lẽ ra bình thường hắn sẽ hỏi có phải anh đi tìm Lãnh Vô Thần suốt mấy trăm năm không? Giờ hắn chuyển thành tôi, phải chăng chính hắn cũng tin rằng mình là Lãnh Vô Thần chuyển thế? Ánh mắt anh lập tức dịu lại, nhìn sâu vào mắt hắn. Có phải suốt mấy trăm năm, anh luôn nghĩ nếu tìm được tôi, anh sẽ yêu chiều tôi, làm bất cứ điều gì vì tôi. Vậy, có phải anh sẽ không tìm tôi để đè tôi đấy chứ? Ánh mắt hắn bỗng chứa đầy giận dỗi và oan ức, kèm theo giọng nói hết sức tủi thân. Hắn quả nhiên làm người già thừa tuổi thiếu kinh nghiệm bối rối. Cái này thì... Thực ra trong đầu Diệp Minh chưa từng nghĩ tìm thấy tiểu thần rồi sẽ làm gì hắn. Chỉ ngày đêm thương nhớ, mong muốn mỗi đêm đều được ngủ yên trong vòng tay che chở của hắn. Trong một phút lơ là, Tống Huy đã chớp thời cơ, lật Diệp Minh xuống dưới. Giang Sảo nhìn anh từ trên xuống, hay là để người có kinh nghiệm làm nhạc trưởng đi. Tống Huy đắc thắng nói, hắn ghìm chặt tay anh vì nghĩ anh sẽ kháng nghị, nhưng Diệp Minh ngoan ngoãn nằm yên, tĩnh lặng nhìn vào cổ áo đã bị xô lệch của Tống Huy. Thân hình của hắn có vẻ rất gầy nhưng thực ra không phải. Xương quai xanh lộ rõ toát lên sự rắn rỏi mạnh mẽ. Dưới lớp áo sơ mi nửa kín nửa hở là phần ngực rắn rỏi ánh lên màu lúa mạch. Dịch xuống dưới là phần eo mềm dẻo mạnh mẽ và mấy múi cơ bụng chỉnh tề. Tôi luôn nghĩ, tìm thấy em rồi sẽ yêu chiều em cả đời, sống vì em, chết vì em, bị em giày vò cũng được, yêu thương hay hành hạ cũng được, chỉ cần tìm thấy em. Tim Tống Huy lại bị quất một roi đau nhói, rốt cuộc nếu hắn không phải Lãnh Vô Thần thì người kia sẽ đối xử với hắn thế nào? Sự mâu thuẫn cùng tuyệt vọng biến thành cơn cuồng nộ, hắn đưa tay xé mở áo anh, vùi đầu vào phần ngực trắng mịn, làn da trơn mượt, ấm nóng, hắn càng quét khuôn ngực anh, hôn lên hai núm ngực nhỏ hồng hồng khiến cả cơ thể anh giật nảy lên, vô cùng gợi cảm, kích thích, hắn hôn dần lên cổ anh, nơi xương quai xanh lồ lộ tinh xảo mà xinh đẹp, khi hắn hôn lên má anh nơi gần tai, khuôn mặt anh nghiêng đi, tạo nên một góc mê hồn dưới ánh đèn vàng. Tống Huy vừa hôn lên tai anh, vừa thì thầm, Minh Minh. Tiếng của anh gần như một tiếng rên nóng bỏng đến bức người. Nhiệt độ cơ thể anh tăng cao giống như một chiếc lò sưởi bùng lên trong đêm đông khiến Tống Huy mất hết lý trí, gục lặng vào trong đó. Bàn tay hắn siết chặt lấy eo anh, như muốn bóp nát cơ thể người kia hòa nhập với mình. Minh Minh. Minh Minh, gì thế? Minh Minh. Tống Huy, đừng gọi mãi thế. Sao? Hắn lướt qua môi anh, tiếp tục uống từng giọt mật ngọt ngào, nóng bỏng. Vì mỗi lần em gọi, tôi rất khó chịu. Minh Minh, nói yêu tôi đi. Bờ môi hắn đã lướt xuống bụng anh khiến anh phải gồng lên chống đỡ sự kích thích. Tôi yêu em. Hả? Gì cơ? Tôi yêu em. Anh nói lại đi, tôi nghe không rõ. Lời nói trên môi anh chưa kịp thốt ra đã biến thành tiếng nấc nghẹn bởi ai kia đã ngậm lấy tiểu Minh Minh của anh, đẩy đưa trong vòm miệng ấm áp. Hôn anh triền miên không biết bao lâu, cảm nhận cơ thể anh vặn vẹo trong tay mình. Tống Huy mắt đỏ rực liền hôn ngược lên trên, cuối cùng đối mắt với anh. Hắn từ trên cao phủ bóng xuống người anh, quyến rũ và mạnh mẽ như một vị thần. Đôi mắt đào hoa của hắn vì si mê mà rớm ra hai giọt nước, nhưng lại không trượt xuống sườn mặt mà vẫn treo trên hàng mi cong dài. Hắn nhìn anh thật lâu, một tay vẫn đang mơn trớn trong vùng nhạy cảm của ai kia một cách dịu dàng, cẩn thận. Minh Minh, sợ đau không? Tống Huy hỏi anh, hắn đang run rẩy kịch liệt, mồ hôi lấp lánh trên cơ thể để trần màu lúa mạch. Sợ, nỗi chua xót từ đâu ập đến ngập trong lòng Tống Huy sau câu nói của anh. Một đêm nọ có ai trong cơn say từng nói bị cha mình cưỡng bức. Tống Huy khẽ hôn lên môi anh, đau thì nói cho tôi biết, tôi tuyệt đối sẽ không bức bách anh, được không? Diệp Minh đáp lại hắn bằng cách vươn tay ra sau gáy hắn, ấn sâu cái hôn dài. Trong cái hôn ấy,
Tống Huy đã đi vào trong anh, dịu dàng mà mãnh liệt. Trăng đêm rơi trên sông, gió đêm thổi không ngừng, lưu luyến, triền miên,